Ta từng đã nghe nói nhiều về nội công của Thiết Nhị gia, đây là đứng đầu trong tứ đại danh bổ, nay được đích mục Sở thị sở nắn quả là danh bất hư truyền. Sau khi định thân trở lại Thê Linh Trì của Đường Bất Á lúc này đang được hắn ta tổ ra quấn chặt lấy người. Bộ môn này dùng tuyệt tình quyết làm gốc, dùng tình cảm tiêu cực làm lưới hòa thành chỉ pháp. Những người bị khí kình xâm nhập sẽ có cảm giác bi thương sâu thẳm, mất đi ý chí chiến đấu. Không dám, các hạ đã quá khen rồi, tả công của Đường môn cũng khiến Thiết mỗ đây phải muôn phần bái phục. Ta sai rồi, vì không muốn triển lộ bản thân trước mặt của Tô Lâu môn chủ nên vẫn ngấm ngầm bảo lưu thực lực, nhưng kỳ thực cách nghĩ này bắt đầu có chút sai lầm. Thấy Đường Bất Á nói nhiều lại đang vận khí để thăng, Thiết thủ lập tức dùng thập lý kinh lôi lao lên chiếm thế công chủ động. Thiết thủ hãy chịu chết đi. Đường Bất Á không chậm trễ, tung vô lệ trong Thê Linh chỉ ra đối quyết. Hai kình chiêu, một chí hàn một chí nhiệt chạm nhau thì lập tức tạo nên một tiếng nổ lớn đinh tai nhức óc. Muốn khống chế được Thiết thủ ra đây nếu chỉ dùng 7 thành công lực đúng là không được rồi. Bản lĩnh của các hạ rất đáng để ta dùng tuyệt tình quyết chính thành công lực. Đường Bất Á vốn chẳng xem đám bổ đầu giả áo túi cơm này ra gì, nhưng nay giáp mặt thì đã thấy rát mặt, biết không thể xem thường, lúc này hai tay hai chỉ quán lực hùng hậu. Sao cơ, nãy giờ hắn vẫn chưa dùng toàn lực sao? Đường Bất Á lúc này cương quyết phải sát hại cho được Thiết thủ. Toàn thân lúc này y đã đề thăng thêm 2 thành công lực, khí lực hàn buốt tỏa ra khiến Thiết thủ nhà ta cảm thấy áp lực nặng nề dần dần đè nén. Thiết thủ không những thất kinh vì khí môn tà dị mà cảm xúc bây giờ của anh ta đang bị một nỗi sầu bi thương dày vò hết sức khó chịu. Ngay cả Tô Mộng Trầm đứng ở đằng xa cũng bị ảnh hưởng, y ngầm vận nội công để thăng lên cao để chống lại luồng khí tức đáng ghét này. Hà tất phải ép người như thế, y đã không muốn ở lại đây thì cứ để cho y đi đi. Bầu không khí căng thẳng lúc này như đang muốn nổ tung thì có một giọng nói uy nghiêm ẩn tàng sự ngạo mạn vang lên làm cho Đường Bất Á phải thu kình dừng bước. Người vừa nói vừa bước ra khỏi lâu thuyền lại chính là Sái Kinh, thừa tướng đương triều. Tình huống này quả thật là không ai có thể ngờ tới. Nếu muốn đến Thần Hầu phủ đòi người thì chi bằng chúng ta cứ kéo nhau trực tiếp đến gặp hoàng thượng cho nhanh, chờ đến lúc đó bổn quan ta đây cũng mới có thể bình tĩnh mà tiếp chuyện bạn nghe đài được. Nhị bổ đầu nhà ngươi thấy có hợp lý không? Tô Mộng Trầm từ nãy giờ luôn đứng giữ khư khư cái tiểu lâu này hóa ra là để bảo vệ nhân vật quan trọng đứng thứ hai của triều đình. Hả, thì ra người mà Lam Nguyên Sơn muốn thích sát lại là ông ta ư? Phen này đúng là ta đã làm liên lụy đến các huynh đệ và thế thúc rồi. Thiết thủ khi nhìn kỹ người đứng trước mặt là Sái Kinh thì hồn vía lên mây, mặt mày biến sắc. Anh ta lúc này mới biết rằng mình không chỉ là bị mắc phải một cái bẫy chột tầm thường mà là một cái máy chém. Bình minh lung linh được tạo ra từ ánh sáng của mặt trời vừa được kéo lên. Những tia sáng này chiếu rọi vào phủ tướng quốc làm toát lên khí khái duy ngã độc tôn. Khí này là của kẻ chỉ dưới một người mà đứng trên đầu vạn người. Lúc này Gia Cát tiên sinh cũng đang có mặt tại phủ tướng quốc. Tâm trạng của Gia Cát tiên sinh lúc này đang rối bời như tơ vò thành đống. Điều này là do Thiết thủ học trò cưng của ông ta vì ám toán Sái Kinh nên đang bị bắt giam nhốt trong địa lao. Mưu hại mệnh quan triều đình là tội rất lớn. Tuy hầu phủ và bổn tướng là đồng liêu bao năm nay nhưng quốc có quốc pháp nên mong hầu ra lượng thứ cho bổn tướng. Sái Kinh dẫn Gia Cát tiên sinh đi vào địa lao, vừa đi y vừa buông lời vỗ về an ủi Gia Cát tiên sinh. Thiên tử phạm tội thì cũng như dân đen, nếu tệ đồ có tội thì cũng phải cứ theo phép tắc mà xử phạt, nhưng tôi chỉ sợ là oan uổng cho người tốt mà thôi. Ha ha, chuyện này thì hầu ra cứ yên tâm, lúc đi đót ngoài bổn tướng ra còn có lâu chủ Tô Mộng Trầm và Đường Bất Á của Đường môn chứng kiến. May nhờ mà có bọn họ ra tay tương cứu, chứ nếu không thì bổn tướng đã khó mà toàn cái mạng ra này. Chứng cứ đã rành thì dù là ở trước mặt của hoàng thượng thì đồ đệ yêu của ngài cũng khó mà thoát được. Xin hỏi tướng quốc, vậy tệ đồ của tại hạ đã khai cung chưa? Từ lúc bị bắt đến giờ tên tiểu tử đó không chịu nói năng nửa lời, y tựa hồ như đang cố gắng che giấu một bí mật lớn gì đó. Giống như là vừa mở miệng đã sợ bị lộ tên của người đứng sau vụ thích sát này vậy. Chúng ta đều là những người chơi minh bạch, vậy sao không nói thẳng vào vấn đề luôn đi cho nóng? Vấn đề là điều kiện mà Sái Kinh sẽ đưa ra sẽ thâm hiểm đến mức nào đây? Ta cho ngài thời hạn 7 ngày để điều tra cho ra được hung thủ và áp giải hắn ta đến đây. Đáp lại câu nói đầy ẩn ý của Gia Cát tiên sinh, không ngờ Sái Kinh lại đưa ra điều kiện hết sức rộng rãi đến vậy. Phải chăng là ông ta đã nắm chắc phần thắng nên dùng khoảng thời gian này để giày vò gặm nhấm nỗi thống khổ của đối thủ chăng? Được, nhất ngôn vị định. Gia Cát tiên sinh nghe vậy thì vội chụp lấy khung thời gian của Sái Kinh đưa ra. Kỳ hạn vừa đến thì ông đừng có tránh ta vô tình, vì đến lúc đó tên hào đồ đệ yêu này của ngài sẽ còn thảm hại hơn gấp trăm lần so với tình trạng hiện nay của y đó. Cùng lúc với những lời dọa nạt của Sái Kinh thì cánh cửa của nơi giam giữ Thiết thủ cũng được đám sai nha từ từ mở ra. Cánh cửa vừa mở ra thì Gia Cát tiên sinh lúc này cũng đã hiểu ra vì sao mà Sái Kinh lại cho ông ta điều kiện rộng rãi đến vậy.
vì lão hồ ly tinh này đã có được phần lời từ máu thịt của thiết thủ rồi. Một đám người ngựa đang cắm đầu chạy như bay, bọn họ chính là đám người vô tình, vừa đến sân của thần hầu phủ bọn họ đã vội vã tung người lao vào bên trong. Tiền bối, tham kiến thế thúc, không cần phải đa lễ làm gì, các người đã điều tra được những gì rồi? Tình hình đang căng như dây đàn nên vừa thấy mọi người trở về, Gia Cát tiên sinh đã lập tức hỏi dồn. Con đã gặp Tiểu Chân, chuyện xảy ra khi hai người họ đang đi dạo chơi bên bến sông thì Thiết Nhị ca bảo Tiểu Chân là hãy đi về trước còn mình thì đi thăm dò, còn chuyện về sau thì Tiểu Chân không biết gì nữa. Tiểu Chân lúc này là nhân chứng duy nhất, con đã lo liệu bảo vệ cô ta chưa? Con đã đưa cô ta đến nhà của Mai Hồng cất giấu, nơi đó ít người biết đến nên rất an toàn. Còn các con thì đã thu hoạch được cái gì rồi? Con đã lên con thuyền đó để điều tra kỹ lưỡng, con thấy trong mấy mươi thi thể thì có quá nửa là mang phù hiệu của quốc phủ, có lẽ họ đều là hộ vệ của Sái Kinh đại nhân. Còn những thi thể còn lại thì con chỉ có thể phân biệt được lai lịch của 5 người. Những người đó họ thuộc bang phái nào? Không bang không phái nào hết, 5 người này họ đến từ nhiều nơi, không biết chừng những người khác cũng vậy. Xem ra ngoài thiết thủ thì đầu mối duy nhất còn lại lúc này chính là Lam Nguyên Sơn. Chẳng có lẽ Sái Kinh đã nói thật, Lam Nguyên Sơn đúng là có nhúng tay vào vụ trọng án này. Dựa vào trưởng ấn trên các thi thể ở trên hiện trường thì vãn bối có thể khẳng định tên thích khách đã đào thoát đó chính là Lam Nguyên Sơn. Thế còn Lược Thương nó đã đi đâu rồi mà không thấy mò về đây? Tam sư đệ phát hiện vùng núi gần đó có 2 dấu chân ngựa và một số vết máu khả nghi nên đã cùng với Ân Thừa Phong nhiều chuyện lần theo vết tích. Bọn họ không cùng về mà hiện đang truy kích lần theo 2 nhân vật thần bí đó. Tam sư đệ đã để lại ám hiệu trên đường đi, nếu như y có phát hiện gì thì sẽ phóng tiễn để thông báo, vì thế nên thế thúc đừng quá lo lắng. Việc cứu thiết thủ là không thể chậm trễ nên bọn vô tình đã đi điều tra những chuyện xảy ra ở bên bến sông và con thuyền không sót một chi tiết nhỏ nào. Ta sẽ không thể để mình bị phân tâm lúc này, vì chỉ cần sai một ly là sẽ làm hại đến Du Hạ, lúc đó không những ta bị mất đi hảo đồ để yêu, các con mất đi hảo huynh đệ tốt mà chúng ta còn mất đi một anh hùng trung can bất khuất. Nhắc đến 2 chữ anh hùng thì nhất thảy cả bọn đang có mặt đều trầm ngâm không nói, vì những lời mà Gia Cát tiên sinh nói ra thật quá đúng, thiết thủ đúng là một vị anh hùng chân chính. Võ công của thiết thủ phi phàm bá đạo, bọn địch ở trên thuyền dù có đông thì cũng có thể nhảy xuống sông mà đào thoát, chứ đâu dễ gì rơi vào vòng lao lý tù tội này được. Mọi người đều hiểu rằng chính là do tự bản thân thiết thủ đã không chịu nhảy xuống. Ai ai cũng biết Gia Cát tiên sinh vốn có mối hiềm khích bất hòa với Sái Kinh, nên nếu thiết thủ nhà ta mà bỏ trốn thì sẽ liên lụy đến người ân sư này. Người anh hùng chân chính là phải vì nước, vì dân, vì tình, vì nghĩa nên thiết thủ đã cam tâm tình nguyện chịu trói. Anh ta đã lựa chọn một mình chịu đựng tất cả. Tiền bối xin hãy cứ yên tâm, bọn vãn bối chúng tôi sẽ cố gắng hết sức tìm cho ra kẻ chủ mưu của vụ thích sát này, quyết không để thiết thủ phải chết vong mạng oan uổng. To be continued.